Hello, welcome to lesson 6. Today we are going to learn 4 vowel sounds. E, E, U, U. Okay, let's start the lesson. The first sound is E, E, and it's a vowel. Is it long vowel or short vowel? Who knows? You see 2 dots after the symbol A. The 2 dots. And it say it's a long vowel sound. So, with the long vowel sound, you need to pronounce longer. So how you do here? First, this is your mouth. Okay? You drop the bottom jaw. And then make your mouth wide. And like a smile and say E. E. Ok, đối với cái âm này là âm nguyên âm dài. Mấy bạn thấy có 2 chấm, dấu 2 chấm ở đằng sau cái ký hiệu ha. Thì cái dấu 2 chấm đó là long vowel sound, là nguyên âm dài. Thì đối với nguyên âm dài thì mình phải nhấn mạnh hơn, mình đọc dài hơn xíu nha. Vậy thì ở đây cái đầu tiên là gì? Drop your bottom jaw. Mấy bạn này, drop ha, mình kéo cái hàm răng phía dưới xuống, mình kéo cái hàm răng phía dưới xuống chút xíu, just a little bit, một chút xíu thôi. Sau đó mình kéo cái miệng mình rộng ra, mình giống như mình cười, khi mà mình đang cười mình kéo cái miệng mình ra nè. Ok, thì lúc này mình đọc, mấy bạn đọc theo cô nha. E, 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 E. Okay. The E sound as is often spelled E-E, E-A, I-E, E-E-O, or I. Thì cái âm này á, thường khi mà nói đến chữ cái á, thì thường nó sẽ ở biểu hiện như những cái chữ cái như thế này. E-E, E-A, I, E, O và I. Chưa? Thì mấy bạn xem ví dụ ở dưới đây. For example, we have. Now, listen and repeat. C, C, T, T, key, key, knees, knees, museum, museum, people, people, and the last one, pizza, pizza, pizza. Okay, that's it. Very good, well done. We're going to the next sound. This is a short vowel sound. It's a short vowel sound. So short, you say shorter, you pronounce shorter. E, E, E. Cái âm này là một nguyên âm ngắn. Mấy bạn không thấy cái dấu 2 chấm ở đằng sau cái ký hiệu, thấy không? Thì đối với nguyên âm ngắn á, mình đọc ngắn hơn. Vậy thôi. Mình đọc ngắn hơn. Thì nãy cái miệng của mình nó kéo dài, nó cười nhiều á, thì bây giờ mình cười ít thôi. Mình chỉ có hạ cái miệng mình xuống chút xíu và mình đọc nhanh hơn. Được không? Này, drop your jaw just a little bit only. Mình kéo cái hàm răng ở phía dưới này xuống chút xíu thôi. Ha. Your lips are spread a tiny bit.
Và cái miệng của mình á, mình kéo ra chút xíu thôi, chứ mình không có kéo hẳn ra. Cười tươi, nên mình cười chút xíu và mình đọc nhanh. E, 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 e. E is often spelled I-Y. Now listen and repeat after me. F, F, F. Het, het, het. Six, six. Cái âm này mấy bạn nè, mình có cái đuôi k, s. Bây giờ mình tập đọc từng âm một, rồi sau đó mình kết hợp lại. Mình đọc âm này k, s, k, s. Rồi bây giờ mình đọc hai cái âm dính liền với nhau ha. X, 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 x. Đấy. Rồi bây giờ tiếp tục mấy bạn đọc nguyên cái chữ đó luôn. Six, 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 six. Okay, practice make you perfect. Now this one, live, live. Bake, bake, bake. Swim, swim, swim. Busy, busy, busy. Gym, gym, gym. J, j, gym, gym. Very good. So now we compare two sounds. On this side is E, E, and then another side, E, E. Okay, now listen and repeat after me. First one, E, E, heel, heel, heel. And then this one, E, E, heel, heel, heel. Again, heel, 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 heel. Next word, E, E, bean, bean. And this one, E, E, bin, bin, bin. Teen, teen, teen. Tin, tin, tin. Cheap, cheap, cheap. And this one, chip, chip, chip. Okay. Team, team, team. Tim, Tim, Tim. Leave, leave, leave. Live, live, live. Okay, well done. Try your best. The next sound is ooh, ooh. This is a long vowel sound. It's long. Và cái âm này là âm nguyên âm dài. Và dài thì mình phải kéo cái miệng ra. Nãy cái chữ y đúng không? Mình kéo miệng gì về hướng này. Còn bây giờ chữ u thì mình kéo cái miệng về hướng này, hướng này. Make your lips into a tonal shape. Vậy thì mình làm cái miệng của mình ha, nó giống như một cái đường hầm á. Nó giống một cái đường hầm. Tròn cái môi lại và làm giống một cái đường hầm. Chu ra xíu. Chu ra. Được chưa? Your tongue is a long way back in your mouth. Và cái lưỡi của mình thì nó ở xa cái miệng của mình. Tại vì sao cái miệng của mình nó chua ra này thì cái lưỡi của mình nó phải đi xa đúng không? Cái chiều nó xa, nó sâu. Được chưa? Vậy thì bây giờ mấy bạn làm này. U,
ooh, ooh. Round your lips into a tight circle and push them forward. Make sure you round and push your lips forward enough. Thì cái âm này mình phải chắc chắn là mình làm sao cho cái miệng của mình nó tròn và mình kéo dài ra. Đúng không? Mình kéo dài, mình chua cái miệng mình ra, dài độ nha. Chứ nếu như không dài độ là nó thành cái âm khác rồi. Được nha? Nó phải dài được. Ooh, ooh, ooh. So, ooh is often spelled O-O, O-U, O-E, U-E, U-Y, W-O, E-W, and U. Okay? Now listen and repeat after me. Moo, moo. Soup, soup, soup. Shoe, shoe, shoe. Blue, blue, blue. Fruit, fruit, fruit. Two, two, two. Crew, crew, crew. Flute, flute, flute. All right, well done. You do very good. When the spelling is U or E-W, there is often a Y sound before ooh. Mấy bạn để ý chút xíu chỗ này ha. Là nếu như cái âm u của mình mà được tạo thành bởi chữ cái U hoặc là EW thì lúc này mình đọc thêm cái âm Y ở đằng trước cái chữ U, đúng không? Được chữ U thì lúc này mình sẽ đọc là U, U, U. Alright. Music, music, music. Cute, cute. New, new. Another word. New. Vậy đây hai cái chữ này mấy bạn thấy một bên U, bên này cũng U. Vậy thì sao? Cái spelling nó khác đúng không? Bên này có thêm chữ K nữa, chữ K. Ở bên kia không có chữ K. Thì đọc nó giống nhau. Vậy thì những cái âm mấy bạn sẽ để ý nè, có những cái từ viết khác nhau nhưng mà mình đọc giống nhau. Sau này mình sẽ học thêm những cái từ khác nữa. Thấy chưa? Đó, cho nên làm sao mà để mình nghe ra được cái từ đó. Mình nghe được đó nhưng mà cái hiệu nghĩa như thế nào thì lúc đó mình phải dựa vào cái hoàn cảnh nữa. Đúng không? Tại vì hai cái chữ này đều đọc là như. Vậy thì làm sao để mình biết được hoàn cảnh trong câu văn giao tiếp, mình sẽ hiểu ra câu chuyện. Okay, that's it. Thank you. The next sound is Now how you say it? Gently round your mouth, round your lips, and push them forward at the same time. Và cái âm này mình làm tương tự như cái âm u, nhưng mình khác chút xíu. Mình cũng làm tròn môi lại, làm tròn cái môi lại và đẩy môi ra phía trước. Nhưng mà đẩy như thế nào? Đẩy một ít thôi, đừng có đẩy xa quá. Your tongue is not so far back as Vậy thì lúc này cái lưỡi của mình nó sẽ không có xa
cái miệng mình giống như cái âm u, nó xa ít thôi chứ nó không có xa nhiều. Âm u là nó cái đường hầm, cho nên cái lưỡi mình nó xa, đúng không? Nhưng mà cái âm này thì nó ngắn thôi, cái lưỡi nó xa chút xíu thôi, nó không có xa nhiều, hiểu không? It's not super round like và cái đường hầm của mình cũng vậy. Cái đường hầm thì nó xa, nhưng mà cái đường hầm này nó không có tròn lắm và nó cũng không có xa lắm, nó hơi thôi. Yeah. Okay, now listen and repeat after me some word. Full, put, good, look, could, should. Now we compare two sounds. One is long vowel sound, ooh, and one is short vowel sound, Bây giờ mình sẽ so sánh hai âm. Một âm là dài, mấy bạn chu miệng ra dài, thiệt dài, đúng không? Một bên là âm ngắn, mình chưa đến chút xíu thôi, là nha, và mình đặt nhanh, Okay. Now let's listen and repeat after me. Food, foot, pool, look, fool, suit, wood, wood. Well done, good job. Okay, we finished the lesson today. Thank you for watching. See you later in lesson 7.